The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly of all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vị thứ pháp hồi cấp nhật thiết chúng sanh. Tịnh duyên diệu pháp luân giao đạo nhà môn, như há liêu sanh thoát tư đi vô đạc là thốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Savanto Suchedoye Alahadi Samyo Samputosye. Namo Takatha Toya Daya Alahade Tamyo Tapo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain and within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou qu all Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanguns, and all good no advisors, Ami Tofo, 诸佛菩萨、师父上人、各位圣贤人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Thiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 4th of October 2015. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are currently on slide 169. You should have a new PDF file uploaded on the internet. Okay, could you lower these things here, Shinka? The Heart Sutra. The Heart Sutra, we are in the midst of explaining, we just finished explaining the eight-stage path, or the path to Nirvana, the path to liberation. Mình mới giảng xong, mấy 2-3 tuần vừa qua, ta mới giảng xong cái bát chánh đạo. Bát chánh đạo là con đường để tới Niết Bàn, con đường để đắc giải thoát. Okay, the path will bring you to the end of all suffering and where you can experience permanent bliss. 八圣道，就是可以带你到离苦的。And so that's great news, because basically this is what the Buddha discovered himself as a way to put an end to all suffering.
Đây là cái tin rất là tốt, tại vì Đức Phật bỏ cả cuộc đời Đức Phật là Ngài muốn tìm được cái cách nào để mà liễu cái khổ. 所以佛发现说，这是离苦的唯一的途径。He's born into a royal family and enjoy the high life, the luxurious life, the well-to-do life, and yet he realizes he's suffering. Behind all that is suffering, and he's always tried to find a way to end the suffering. 所以他虽然出生在这个丰衣食足帝王的国家，但是他还是看到人間的苦，所以他還是想要找到這個離苦的方法。Tại vì Ngài á, là mặc dù sinh vào một cái hoàng gia tộc mà làm thái tử, mà được cuộc đời rất là sung sướng, đầy đủ vinh hoa phú quý, nhưng đều vẫn cảm thấy là khổ như thế. Trong cái vinh hoa phú quý đó mà là thấy khổ. And this is interesting that one common characteristic of these superior beings, đây là những cái người mà quý vị thấy, những cái người mà đấng cao cả đó, thì họ trong cái phú quý nó không làm họ thay đổi được. So the common trait about these beings is that they, in the midst of luxury, of wealth and luxury and fame, cannot affect them at all. 所以很多这些 They're not impressed by it. Power, fame, wealth have no effect on them. 所以这些优越的人，他们都没有办法被这个权力啊，或者是财富啊，或者是钱财影响。Okay, why is that? Tại sao như vậy? 为什么呢？ Sorry, why is it? Susan, 为什么？为什么？Yes, sir. The conscience is actually conditioned, meaning what? Can you speak in English? A lot of us are not familiar with this advanced terminology here. Nói là cái này là tại vì财富啊，或者是不会因为这些因为可以享用荣华富贵而留在那里，还是要去修行，还是要放下。为什么他们不会被这些影响？Ông đang nói là cái giàu có là vương tước này nữa với người bần cùng vẫn là đều khổ hết. That's true. That's so true. What else? What other reasons is there? Why aren't they impressed? Really? Come on. You have thousands of adoring fans, tens of thousands of adoring fans, hundreds of thousands of adoring fans, millions of adoring fans. Gotta be something. Gotta make you feel better. No? Yes, sir. So even no matter how rich, how many adoring fans, how many adoring wives you have, you still get sick. Không cần biết quý vị có bao nhiêu của cải, bao nhiêu tiền bạc, bao nhiêu người thương yêu quý vị. 他说，就算不管你有多少人崇拜你，你还是会生病；不管你有多少的老婆、多少钱，最后你还是会生病。Why? You guys are so theoretical. Quý vị nói toàn lý thuyết không à? I'm so disappointed. Yes? Clearly, when you have a lot of money, there's an effect on you. Isn't there? Khi quý vị có nhiều tiền, nó có ảnh hưởng quý vị chứ, right? Yes. You're a lot more comfortable, right? A lot have a much higher opinion of yourself compared to other people. Am I correct? Yeah, but your teeth still hurt. Your back still aches. The back still aches. Oh, this guy is so depressed. That's old age.
No, really. There is. You feel superior, don't you? I mean, you feel better by yourself. How can you say it's... Yeah, but you still have all the physical problems. Yes. Well, there are things that money cannot buy. Like? Money can't buy health. I was thinking of something else. Yes, especially that. Health, yes. How about peace of mind? Peace of mind. Money can't buy peace of mind. 所以他说很多是钱买不到的，譬如说健康啊，或者是安乐。Cái vì nghĩ cho qua mình có nhiều tiền phải sung sướng, sao nó là khổ được? I mean, my simple point is that when you have money, life is more pleasant, it's more pleasurable. Let's face it, right? You can afford to go on a cruise, and you get on a Learjet. You know, you can go to Paris and a shopping spree. You know. 但是你有钱的话，生活不是比较快乐吗？可以到处游玩呢、可以享乐啊。Better than without it. You're right. So much better. You ask me. I'm not arguing with having money. We're talking about conditions of Thì nói là mặc dù là cái giàu vẫn khổ, nhưng khi vì nghĩ coi mình giàu mình có thể đi mình xài thoải mái sung sướng, ăn cao lương mỹ vị, mặc áo quần sang trọng, đi xe Tesla, SUV. It's a race nowadays. No, never mind. And yes, it's true that those are the conveniences, the advantages. But the thing about what's interesting about these individuals is that they're not impressed by that at all. That's my point. Okay, they're not impressed. They're not proud of it at all, as compared to the typical wealthy person. Agree or disagree? Yes. 所以重点是说，这些有钱人呢，他们不会觉得有錢是非常好的一件事情。Mặc dù ăn cao lương mỹ vị, nhưng những cái đồ đó không khiến họ, không ảnh hưởng họ được như những người giàu có quyền thế gì khác. Họ không có màng những cái chuyện này. They're not impressed. 他们不会觉得说有钱是自己就非常的骄傲，自己很有錢。những cái hình ảnh của Phật Bồ Tát, or the Buddhas and Bodhisattvas, when they came to our world, they come to our world, they are not impressed by wealth, by power, by fame. 所以佛跟菩萨来到这个世界上，他们对权力与金錢其實是覺得沒有什麼好了不起的。Rất là đặc biệt. Quý vị thấy những cái câu chuyện về của Phật, đời của Phật, đời Bồ Tát, họ tới thế giới chúng ta đó không ham đam mê những cái đồ vật chất, những cái địa vị, những cái quyền thế, cái danh vọng. Sao? Mô Phật thầy, tại vì Đức Phật với Bồ Tát là rất là lòng từ bi, thành ra Phật Bồ Tát tuy dòng có tiền bạc giàu sang chinh nữa, nhưng mà ngó xuống thế gian chúng sanh rất là khổ, thành ra muốn đi xuất gia, muốn đi tu để mà giúp cho chúng sanh được có những khổ. Excellent, rất là hay. And she says, in addition, beyond that, it's more to it than to the Bodhisattvas and the Buddhas, is that they see the suffering. They're very compassionate. They see the suffering that we are undergoing, and they said, I cannot stand this, and I want to find a way to help them. And that's typical of them. Cái nó thật người nói rất là đúng. Cái này là cái rất đặc biệt giữa Phật với Bồ Tát. Họ thấy chúng ta khổ và phát cái tâm đại bi của họ và tìm mọi cách để giúp chúng ta thoát cái khổ này. It is so special about them. Cái nó rất là đặc biệt. But for those who are not yet Bodhisattvas and Buddhas, why is it quite a few of them are not impressed by wealth and fame and material things? Không phải riêng Phật Bồ Tát không, mà thầy thấy có nhiều người chưa phải cái trình độ của Phật Bồ Tát,
Chứ không phải trình độ của A-la-hán. They're not even arhats yet. And they're not impressed by all these material things. Mà không tham những cái không có đam mê những cái đồ vật chất. 但是有很多人不是佛与菩萨，他们为什么也没有不会被钱财或权力迷惑呢？ Because temporary, Vicky nói, 他说因为是无常、暂时的。Yes. What else? 还有呢 It's helpful. Yes. It's outflow. Đó là cái lậu. Yes. What else? Yes, sir. Đó là những chấp trước mà khiến quý vị luân hồi. Yes, you speak from a vantage point of someone who is wise, and I can't relate to that. Okay, nói là cái này con nghĩa là tất cả đều là cái lậu mà nó chấp trước này khiến chúng ta luân hồi, lưu lạc luân hồi không thoát được. Thì nó có đúng, nó là về cái lời nói rất có trí huệ, nhưng đều thầy vẫn chưa hiểu được tại sao. They don't necessarily look to get out of the wheel, by the way. Họ chưa chắc họ muốn. I mean, quite a few of them are not Buddhist. They don't hope to get out of the wheel. Nhiều người nào họ không phải là Phật tử, họ không tin đạo Phật. Yes. Oh. Oh, yeah. That's right. I need to look right on the video. There's one more right there. Okay. Well, okay. Couple of things. Hai cái chuyện quý vị you may want to consider. Hai chuyện này quý vị sẽ nghĩ tới. Number one, we are all driven by pleasure. Tất cả chúng ta đó là đeo đuổi cái vui thích. Yes or no? Raise your hand. Yes. We are pursuing pleasure. Let's face it. 所以 Okay? 我们都是想要享乐的。 Right? That's how we are made up. That's how we pre-program. Ai cũng vậy hết đó. Okay? Except for masochists. Masochists. They love pain. So it must be the case that these people actually find more pleasure by not being attached to the wealth and the fame and the power. Anh thầy nghĩ là những người này người ta thấy cái khoái lạc hơn khi mà không chấp trước vào cái quyền lợi, cái đồ vật chất, cái danh vọng. 所以这些人对于享乐跟富贵其实是不执着的。 Right or wrong? 对还是错？ Okay, and I point out to you that this is why to me is an indicator these people cultivated before, because when you enter samadhi, the pleasure experience from that is much higher than sensual pleasure. 所以你可以知道这些人以前修行过，因为当你入定的时候，他们的快乐是比物质上的快乐更多的。 Drive a nice car, but you know what? I go home, I recite Ta Bê Chô. Chúng tôi biết là lái xe Mercedes nó rất là sướng, mặc áo quần sang trọng rất là sung sướng, nhưng đều gói thú vị trong, nhưng đều khi mà tôi về nhà tôi tụng chú Đại Bi nó sướng hơn. That's why they are not as impressed by material things. Phải không Nhập Lạc? Dạ. Đúng rồi. Not even. 所以这些人他们不会对物质上的这些东西觉得很厉害，就连舍利的那个的子，他们也觉得没什么了不起的。 Yeah. Okay. That's one. Agree, disagree. Okay. So this makes a case for you to cultivate. Đây là một lý do quý vị phải nên tu. Tại cái tu này nó cho quý vị một cái khoái lạc mà không thể có bằng cái đồ vật chất được. So this is my proof to you that we should all cultivate. Now you understand the Dharma, we should cultivate, because cultivation gives you this kind of pleasure, this kind of bliss that you cannot experience otherwise.
所以说，这就是告诉让你要想要修行，因为修行带给你的快乐是比物质上的快乐还多的。So far so good, đúng không Quảng Ngân? That's why cô Diêm she cooks and then she goes and sits in the chanchi. Nên cô Quảng Ngân là cả năm là nấu ăn cái đã. This is cô Diêm đó, she cooks all year. Okay? 所以葛英就是一整年就是在厨房工作，但是禅期的时候他就打禅。Cô là tới mà thiền thất là cô tôi ngồi thiền cái đã. Còn trong năm á, thì nấu trước mà khỏi chừng tu. So during the year she cooks, and then chanchi someone else cooks. Okay, so that's why you need to cultivate. Okay, number two, what's another reason why these people are not impressed? 第二个原因是为什么这些人họ không màng, họ tham đam mê những cái đồ vật chất. 不向往荣华富贵呢 ？Anyone? Yes, sir. Yes, it's impermanent. 他说 yes, 都 my 是 friend. 暂时的，因为 Oh, yes, sir. Yes. You are right too. 他说他因为以前已经看到比荣华富贵更好的，所以 có nhiều cái nó hay hơn nhiều. You know, like the things like love, the things like yes. This one thing here that makes them not impressed by it is because they are so blessed that it means nothing to them. 所以因为他们的福报太大了，所以再多的钱对他们来说也没什么，他们也觉得没什么。 Là họ có phước báo lớn quá đi, thành ra họ nếu cái việc đưa cho họ 1 triệu, 10 triệu, 20 triệu, họ nói vậy hả, 1 tỷ, vậy hả? I ask you, tôi hỏi cái vị, I ask you now. 所以我问你们 If I give, you have to choose between $1 billion. Okay, nếu cái vị 如果给你一个选择 and go into the Pureland. 1亿 跟 một bên là lấy 1 tỷ, một bên là đi Tây Phương Cực 去 Lạc. 西方极乐世界，你要选哪一个？ $1 billion versus going to Western Bliss Pureland. 你要选哪一个？ Okay, which one would you take? Pureland. Me too. I go to Pureland later. 他说我要选择1亿，师父说我也是，那我之后再去西方极乐世界。 Here's what I do. You guys are not very wise. 你们不够聪明。 I would take $1 billion. 我会先选1亿， And then I go find the second patriarch. 然后会去找这个第二个祖師。 Thầy cúng 990 triệu. Okay, I gave him $999 然后给他们 million. 9999 That's enough. 9万，然后我自己留着一点就够了。 Thầy nói thầy kiếm cái nhị tổ, tại biết ông nhị tổ ở đâu rồi. Thầy cúng với ông á, 990 triệu. Thầy giữ 10 triệu lại sống là đủ rồi. That's what we plan to do, right? Huh? We split the 10 million. 我们是打算这样做，对不对？所以你有1亿，我跟你分。 And when I see there's a Dharma behind, I give him $990 million. I say, second patriarch, this is my life savings. Okay? And I said, please help me get to the Pureland. That's it. 所以当我看到第二祖师，我就说这是我一辈子的积蓄，拜托你带我去西方极乐世界。 You like it? Yeah. Cost so much? I'm sure I'm demonstrating to him I'm not attached to this world. That's why I give him everything I have. Just keep enough for myself, except for just enough to survive until we go. 他会说为什么要这么多钱？ thấy cái pháp nó hay dễ sợ. 然后师父说我要先跟 Thầy 他 sẽ 说 cúng hết tất cả của cải của thầy. 是我要让他知道说我不执着于这个世界，所以我把所有的积蓄都给他。 Cúng cho ngài để chứng minh cho ngài là con không
bám víu vào cái cuộc sống ở tại thế gian này. Con chỉ xin giữ lại 10 triệu để con sinh sống một cách khiêm tốn cho tới khi con đi thôi. Có lý không? Quý vị muốn đi vãng sanh là phải chứng minh cho Phật Bồ Tát biết là đừng có chấp trước chỗ này, chứ còn chấp trước là sao mà đâu xứng đáng đi. I'm telling you, you really want to go for rebirth, you better show to the Buddhas and Bodhisattvas you mean it. Right? You can't not have a cake and eat it too. Okay? Agree? Đồng ý không? Phải chứng minh ra, không có làm cái gì để chứng minh, chứ đâu phải nói cái miệng không nè. I believe in you, I'm a type of Buddha, to bring me there, okay? Ai cũng muốn mở miệng nói là con tin Phật, con tin Bồ Tát. 让佛跟菩萨相信你，你最好要表现的是你真的就是非常诚心的，把所有东西都所有积蓄都给他们。So if you believe in the second case, then you need to do what? Nếu quý vị tin có phước báo thì phải làm cái gì? Practice giving by bố thí. Muốn giàu phải bố thí. Don't steal. If you want to get rich, if you steal, that's a wrong direction. Nên quý vị muốn mà nhiều phước báo phải bố thí. Đừng có ăn cắp, đừng có lừa gạt người ta, đừng có phỉnh gạt người ta. Tại phỉnh gạt người ta đi trật đường. 如果你了解这个道理的话，你就会修布施。Okay. Questions? And so what happened is that this going back to slide 169 trở lại lại cái tấm 169. If you practice the way để quý vị tu cái đạo này, you will reach a level of understanding. Thì quý vị sẽ tới mở được cái trí huệ. You will open your wisdom, whereby you will understand emptiness. Lúc đó khi mẹ mở cái mục tiêu cuối cùng của cái đạo này là giúp quý vị thấy được cái không. 所以讲到说，你如果修行修的正确的话，你会开你的智慧以及入空。The purpose of this path, the end goal of the path is to help you understand emptiness. That's what wisdom, the Buddhist wisdom is about. Cái trí huệ bên Phật giáo mình là hiểu cái không. Bởi vậy mới gọi Phật giáo là không môn. This is why they call Buddhism the Dharma door of emptiness. 所以最终是要了解这个佛的智慧以及空，所以这就叫做空的法门。And among the Buddha's disciples, Venerable Shariputra is foremost in virtue, in wisdom. And trong những cái người đại đệ tử của Đức Phật thì ngài Xá Lợi Phất là cái người mà có trí huệ đệ nhất. Trí huệ đệ nhất nghĩa là sao? Là hiểu được cái không này. He understands his emptiness. 佛所有的弟子里面呢，这个舍利佛是智慧第一的，所以他了解这个空。What does it mean when they say something is empty? Để nói một cái vật, một cái gì nó không nghĩa là sao? It means that they have no substance of their own. 所以什么是空呢？所以当我们说空，就表示说这个东西没有实体。Okay. 实体，真实的身体。实体。Substance. Okay. So, for example, in Buddhism, when I first came to Buddhism, I read an explanation of Master Thích Nhất Hạnh. When I first came to lúc mà thầy bắt đầu học Phật giáo đó, thì thầy đọc cái kinh Hòa thượng Thích Nhất Hạnh giảng. And he explained about the table. I still remember. Thầy nhớ được cái bàn mà ông Thích Nhất Hạnh ông giảng. He says, you take a table, you see a table, you realize it's made up of nails, of glue, of varnish, but of course, of wood.
Okay, so a table itself is not really a table. Actually, it has components that when you put them together, it's called table. Tôi nhớ bài học của thầy Hòa thượng dạy là cái bàn á, là cái nhìn cái bàn thì ra nó có những cái thành phần của cái bàn, có cái chân, có gạch ni, có glue, có keo, có gỗ này nọ. Thì quý vị nhìn thấy cái bàn mà mình gọi là cái bàn thì ra nó có những cái thành phần riêng của nó, rồi mình họp lại mới gọi nó là cái bàn. Thì ra cái bàn không có phải riêng là cái bàn. So you can see that the table is really not a table by itself. The table actually can be broken down into lower components. You break it down, keep breaking down until you realize that, let's say the lowest level is wood. Thì quý vị thấy mình cứ đi xuống nó ở cái bàn này nó cần gỗ. Thì cái gỗ gì? Wood is one is actually the earth element. 所以师父说，当他刚出学佛的时候呢，这个看到这个桌子呢，桌子它本身是有很多不同的组成，比如说是木头啊、钉子啊，还有不同的柱子，所以它不是真的是一个桌子，它其实是很多东西组成的，可以变得，可以分解到更小跟更小的。nó thiệt sự phải là cái bàn, nó có những cái thành phần riêng của nó. Cuối cùng you keep on breaking down these elements. You see these elements are actually don't have a substance of their own. Những cái này nó không có cái gì cái thực thể của nó. And in Buddhism, when you have real wisdom, sau này khi quý vị mà hiểu được cái trí huệ này, okay, then you realize that all these material things are actually empty. They're really not real at all. Quý vị thấy những cái vật chất đó, nó không phải là thật. 所以你在一个一个看下去呢，其实这些分解出来的小的部分是最后是空的。Because you look at them long enough, they all will be destroyed. 为什么是空的呢？因为你时间久了，它们最后都是会坏掉的，会回到空的。Okay, so that's why Buddhism we say that everything is empty, and bởi vì Phật pháp nó gọi là tất cả đều là không. Okay, and everything arises from emptiness. Và nếu quý vị thực sự có cái trí huệ đại thừa, 所以佛法就说一切都是空的，而且一切都是从空而起的。Questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? No questions? You understand emptiness? Quang Ngân hiểu về cái không, phải Quang Ngân hay là ngu gật rồi? So what does it mean? If something is empty, nếu vậy khi mà người ta nói cái gì nó không, okay, có nghĩa là sao? What does it mean when you say that your Mercedes is empty? Chiếc xe cái vị là không, nghĩa là sao? What does it mean? Yes? Look at that. 所以当我说你的 My goodness, that's blessings right there. By the way, những cái người mà ngồi được 你的这个宾士车子是空的，是什么意思 ？And you see, the people who can sit in full lotus have tremendous blessing. Những cái người mà ngồi được kiết già đó rất nhiều phước báo. In other words, if you train yourself to get into full lotus, what does it mean? You're creating a lot of blessings for yourself. 所以你训练自己能够做双盘的话，你就是给自己制造很多福报。Họ tập để mà ngồi được, họ tạo rất nhiều phước cho họ. Okay, is that clear? Đúng không Quang Ngân? Yes? Okay. So what does it mean when you say that the car is empty, the temple is empty, master is empty?
No, not master. 所以当你说你的车子是空的，道场是空的，你的师父是空的，是什么意思？ Cái nhà là không. 师父也是空的。 Thầy không thể nói là không được đấy. 没有，师父不是空的。sư phụ bút khốn. Thầy không thể nào không được hết. It's impossible. Money is empty. Tiền là không. Nancy. 钱是空的。 Nancy, really? Cô Nancy cô giật mình. Ồ, thiệt có tiền là không hả? Giật mình. Xin Chang said, where do I have a problem with this? He says, you are a monk. You don't know how tough it is to make money. You are indiscriminate. 清香说你是出家人，你不了解赚钱是非常辛苦的。 Lâm Hương nói đúng. Thầy như vậy thầy hơi lầm một tí. Tiền nó rất là khó làm sao mà nói là không được. Tiền là xương máu làm sao mà không được. Yeah, it takes sweat and blood to make money. It takes a lot of sacrifice. 要赚钱是很辛苦的。 How can it be empty? làm sao nó không được? 所以它怎么会是空的呢？ Yes, imputed value. Yes. Yes. Cloth. Yes. Yes. Uh-huh. That really has no value. Has no value? Except that we impute value to it. So, but you see, Vicky feels it's valuable. How can you tell her it's empty? That's my premise. Ông này nói là cái tiền vậy là mình đồng ý có tiền nó trị giá bao nhiêu miếng giấy rồi mình nó trị giá là 10 đồng, trị giá 20 đồng. Thầy nói thầy đồng ý. Nhưng để cái khổ ông đã nghĩ như vậy, để cô Vicky có nghĩ cái này là thiệt sự nó có giá. Làm sao trả lời cổ bây giờ? How do you deal with that? Vicky says, hey, wait a minute, it's my money. Don't touch it. Mấy người giàu Don't you coi dare. đồng tiền nó không có giá, cho mấy người nghèo đồng tiền cũng chỉ có giá, tại ơi vì nó mà có tiền nó mới sống nổi. She says, especially when you're poor, you need money to survive. So money definitely has value. Thầy đồng ý. Coming from a baker, I sympathize with that. Mấy người ăn mày là thông cảm cái quan điểm này. Yes? How can you say it's empty? What does it mean? Hả? Kim Điền, sao con nói là tiền mà nó không được? And everyone seems to agree that we should look at money is empty. Ai cũng đồng ý. We all agree that we should look at money is empty, right? 所以你们都同意我们说钱是空的，对不对？ Yeah. Không ai đồng ý. Now we have disagreement. No. Text 不同意。 We have conventional reality that everybody accepts that it means something, and therefore in the world it does mean something. But ultimately it really doesn't. So let's say, people can't seem to agree on this. I mean, cái tiền này khó nói. Can we try the body? Mình tiền An đồng ý. Can we try your body? Your body is empty. Cái thân quý vị nó là không. The pain you experience in legs right now is empty. Cái chân nó đau là nó không. 你的身体是空的吗？还有你现在所感受到的痛是空的。Cái chân nó đau là không. Đúng không? Yes. Say yes. Okay. Your pain you right now you experiencing is not real. Nó là không hết. 你们现在所感受的痛是不是真的？ No. What are you talking about? Cô nhầm là cô hoàn toàn không đồng ý. Cái thân sao nó không? How can you say your body is empty? Hả? Tại nó đang đau, mình đang chịu không nổi. Cái chân nó đau. It's hurting so much right now. How can you say it's empty? No mà không. Yes. How can you say it's empty? Nó sao cái thân nó không? 你怎么可以说它是空的呢？感觉这么的痛。 Yeah, it's painful right now. Nó đang đau. How can it be empty? Thì sao nó không được? Anyone? 有没有人有答案？ Sao thân nó không được hả Quang Ngân? If somebody someone who studied Buddhism, có người nghiên cứu Phật giáo, he says this body is like alone. Nó cái thân mình chỉ là giống mình mượn thôi. Alone, it's just alone. Yeah. 就是有很多人，有很多
It's a loaner car. It's a loaner body. Mình chỉ mượn tạm bợ thôi. 有些人说这个身体只是暂时的，只是借来的。Because when you die, you have to return it. Tại khi mình chết, mình phải 因 trả 为 lại nó. 当你死了以后，你要还回去。That's their perspective. Họ nói là cái thân này á, là mình chỉ mượn thôi. Tại khi mình chết, mình phải trả nó lại. You can't take it with you. No one can. Không ai lấy được đem đi được hết, đúng không? And there's signs that they are coming to make a claim on your body. Và có những cái triệu chứng, có những cái hiện tượng cho quý vị, nhắc quý vị là cái thân này là chỉ tạm bợ, chỉ mượn thôi. Tại sao? What are the symptoms? Your illness. He said, hey, you have to remove this body, this part. You know, it's dying. 而且，像你如果生病的话呢，就是 thân mình nó đang chết, nó tan rã từ từ vì cái bệnh. Cái đó là cái triệu chứng cho quý vị thấy là họ sắp tới họ đòi cái thân mình lại. Those are symptoms, signs that tells you they're coming for your body soon. 就是告诉你，这是征兆，说你的身体是借来的，因为你必须要去除你身体某些部分来消除你的疾病。How can you say it's empty? Làm sao mà nói nó không bây giờ? So someone told a child master, có một cái ông thiền sư nói vậy này, cái thân này chỉ là mượn thôi. He says, why are you so attached to your body? Tại sao quý vị cứ chấp trước là when I teach you to sit in full lotus, bởi quý vị ngồi kiết già, chứ nói là chân nó đau quá. You always complain it hurts so much when I teach you get in full lotus. Mà bắt ngồi xếp bằng là quý vị cái thang là chân nó đau hoài. Okay? Your body is just a loner. Why are you so attached to it? Cái thân này chỉ là mượn tạm bợ. Tại sao? 有些禅师就会说，你的身体只是借来的。我教你双盘，你为什么一直抱怨呢？它也不过是暂时的而已啊，痛有什么关系呢？ Yeah? What do you have to say? Yes? He sits right in front of me and goes like this. Cái ông ngồi trước mắt thầy đó. Hay vậy. You have to admit my lectures are always so entertaining. Khi vì thấy cái lớp giảng kinh của thầy nó nhiều chuyện nhộn dễ sợ. So since the body is loner, one of his students said, có một người cái thiền sinh mới hỏi, bạch sư phụ, cái thân này là chỉ là mượn thôi, thì chắc sư phụ không có màng nếu con quýnh nó. So his student says, it is only a loner, you're not attached to it. Can I beat you up? Can I hit you? Cái người con học trò thiền sinh mới hỏi, nếu mà chỉ là cái thân này không phải của thầy thì thầy cho phép con quýnh nó được không? 所以那个禅师他们就说，如果你的身体是借来的话，那我可不可以鞭打他呢？ mà cái thân này chỉ là mượn tạm bợ thôi, còn đánh thầy được không? Đánh cái thân thầy được không? You know why he said? No, you can't. 就那个禅师就说不行。Why not? Tại sao vậy? He says, maybe it's a loner. I need to return in good condition. 他说虽然是借来的，但是呢，我要好好的把它还回去。So funny, and some people don't even appreciate it. Cái ông thiền sư mới dạy này, nó đâu có được không? Mặc dù thầy mượn rồi nhưng đều thầy phải trả cho nó nguyên si. Thầy phải đòi, thầy phải đền nó đó. We're coming back to the real world. At least cái ông thầy da trắng á, when my white disciple,
You know, remember, lúc mà he's the only one 那 left. 时候我以前的那个白人的弟子， During my hard years, 3 năm mà bị đầy đọa đó. 在之前那时候， duy nhất người da trắng nhớ không? Con mình ổng à. 比较困难的时候，我只有一位白人的弟子。 ngồi ngay trước mắt mình. Back then, there's only 2, 3 people listening to the lecture. One is on the text, and maybe another one on the women's side. 然后那时候听法的人很少。 Sitting there, and he said. 然后那时候，贤戒师就坐在那边。 Lúc mình cực khổ, tâm mình nó hoang mang, nó đau khổ, nó không biết cuộc đời mình là cái gì vậy, cuộc đời mình là cái gì. Nó ngồi trước mắt mình đang giảng kinh rất là hay dễ sợ. You see, when I was questioning my existence and my meaning, what being a monk is, what I'm doing in the temple, he sits there. nói ồn ào người ta vẫn ngủ được như thường. Some people when sleeping, all this noise and laughter. Okay, so how can you say the body is empty? Làm sao nói là cái thân mình nó không được? What does it mean? Nghĩa là sao? Yes, sir. I'm asking you something very fundamental. Tôi hỏi quý vị cái này rất là quan trọng. If you ask Lily, she reads a lot of sutras. Cô Lily có đọc rất nhiều kinh. Am I correct? 对不对？你读过很多经典，对不对？老师在问 Lily 是不是读过很多经典 ？Right? And among the Buddhist teaching, cái trong kinh điển nói là you should not be attached to the body. Mình không được chấp vào cái thân mình. 其中就有讲到说你不可以执着于身体。对不对？ Mình không được chấp vào cái thân này. Right? Right? That's a Buddhist teaching. 对不对？ Right? 问你对不对？师父问你。 When I read that, khi thầy đọc cái đó, thầy nói there's no hope. Thầy nói làm sao? Thầy nói I was so distraught. Thầy rất là nản chí. Tại sao? Mà nó rõ ràng cái thân mình đây sao nó không được? I said, how can I not be attached to my body? If I don't attach to my body, how am I going to meditate? Nếu mình không có chấp vào cái thân mình, làm sao mình ngồi thiền bây giờ? Làm sao mình ngồi mình giảng kinh bây giờ? How am I going to explain the Dharma now without this body? You don't see Master Sri Hoa here speaking Dharma, do you? Quý vị đâu thấy Ngài Thiên Hóa đâu có ngồi để giảng kinh như quý vị nghe đâu. Thầy phải hy sinh thay thế Ngài Thiên Hóa giảng kinh cho quý vị. I have to make a personal sacrifice, use my body to explain the sutra to you. Yes? Translate. This is very important. I'm distracted. Master, you should see this. How can you function without your body? How can you say don't be attached to the body? Tại sao mà mình không thể chấp vào cái thân này được? Mình có thân sao mình làm việc, sao mình sống, sao mình tu? 你怎么可以说不要执着于你的身体呢？ Yes, sir. I think you misunderstood at the time. Yes. Being attached, you can use your body without being attached to it. Being attached to it, it's the mind that's attached to the body. How you say the body is empty? I know full well the body is not empty because I'm speaking, because I'm meditating, I'm crossing my legs, I'm breathing. How can you say the body is empty? 你怎么可以说这个身体是空的呢？你每天都在工作。
How can you say this body is not real? Làm sao thầy nói là cái thân này nó không được? Clearly, my legs are hurting. Cái chân nó đang đau.你打坐的时候，你的脚很痛啊。Okay. How can I 你怎么可以说它是空的呢？你怎么可以相信它是空的呢？ Sao nói cái thân này nó không có thật được? Thầy nói bốn chữ thì con nói không được, nhưng mà nếu mà nói rõ ràng con nói được. Đây là con dựa trên kinh Nghiêm là chúng ta ngày anh em tượng trưng cho chúng ta thì là những cái chúng ta mê là nhận thân là mình, nên chúng ta làm đủ cái chuyện chúng ta bỏ rồi. Thì khi Đức Phật chứng minh cho ngày anh em là ông sai rồi, Đức Phật đánh với kêu bo bao nghe không? Cái gì là nghe? Khi Đức Phật không đánh nó hỏi nghe không, ngại nó không nghe. Và cái không phải đâu, khi ông không nghe tiếng chuông, cái tâm ông vẫn còn ở đó, biết là không có tiếng chuông, và có tiếng chuông biết cái đó mới là Phật tâm đó. Cái đó là không sanh không diệt, cái đó là Phật. Mười con chư Phật đều có cái đó, chúng sanh đều có cái đó. Địa ngục thuộc khổ ngày nay cũng nói, khi mình không nghĩ hiểu, không nghĩ án, lúc bấy giờ mình là Phật, mình là tâm mình, mà mình làm cũng được. Mình đủ cái chuyện đó, cho nên bây giờ ngày nay hỏi làm sao ra thì 10 con chư Phật lấy cái thân của ông đó, mắt tay lưỡi ông chọn một cái mà mở thì phải dùng cái thân mình bằng lỗ tay. Tức quan cái em dùng lỗ tay, ngày quán cái thân của mình á là giả như thầy mới nói, chúng sanh giả tiếng chuông cũng giả, mà ngày quán cái biết mà mình nói không sanh gì, cái đó mới thật. Thì cái đó mà quán thời gian như vậy, dùng cái thân lỗ tay ngày quán tính cách quan trọng tu. Ngày cái thuộc cái loại cái tu cách đó thì ngày nói một thời gian sau những cái phiền não, những thói quen mình là cũng mò mà mình là một ngày đó mình tốt, mình thấy ra cái Phật nói mình với lúc đó mình đặt phải dùng cái thân mình để tu, giống như Phật nói mình ngộ, lấy gì ngộ phải mở nó ra. Thì mắt tay nữa là để mình bị khổ từ từ mình biết chắc trước bây giờ dùng nó là mở. Thì Đức Quan Thế Âm dùng lỗ tai nghe, cứ nghe mà ngài biết cái giả ngài không có trách theo. Một thời gian ngài đặt đầu mà cách nó rất để chọn cái cách đó cho mình chúng ta làm sao thì dùng cái đó tôi nó rất là thao và rất là lẹ. He said he cited the Vs.Pureland Sutra to explain. He said he can't explain it in 4 words or 4 sentences. He needs 40 sentences to explain it. And based on the Vs.Pureland Sutra, there's a way to do it, and I don't get it. That's why I don't try to explain the Vs.Pureland Sutra. Thì nếu mà làm Đức Phật ví dụ giống bây giờ dễ nói được cái gì dễ hiểu nè. Thầy hỏi cho là cái thân mình mượn đó. Hồi nãy mình mới mượn là con đó, mình mượn đủ thứ hồi nãy đó. Chiều nay thì mượn tiếp nè, để mượn cơm, mượn canh, mượn nước uống hồi nãy đó. Mình trả lại cái mai mượn tiếp, phải không mượn. Mình mượn cha mẹ mình cái có thân này. Mình dây của mình mượn một ký phải không? Yeah, we just use his loner body to practice. That's all. Anyone else? Yes. 他说，依照楞严经上面讲说，你只是用借来的身体来修行。Nhưng ngay bây giờ này, khi mình chưa chết làm sao mình coi nó không được. Cái vấn đề thầy là như vậy đó. My problem, she said, yes, we will go back, return to emptiness, empty space after we die. My problem is that right now, before I return to empty space, I can't see it's empty, so that means I have no hope of cultivating the way. That's my problem. He says, once she enters samadhi, she saw her body is empty. That's correct. Nhỏ này khôn quá. But she's too smart, yes. Make the same point? This point is very important. First of all, thứ nhất là第一点， nếu mà con mà không giảng nghĩa nổi trong 4 câu thôi là con vẫn chưa hiểu như thế. Không thèm nói luôn nữa. Hiểu chưa? Mình hiểu chưa chín chắn, mình giảng trong 4 câu mà giảng xong này vẫn chưa hiểu. Phật pháp mình dễ sợ lắm con. Nếu con hiểu, con chỉ gần 1 câu thôi là đủ rồi. 2 câu là nhiều, 3 câu nói cho rõ hơn, 4 câu là nói quá rõ rồi. Không cần nói nhiều. Như thiền ấy, nói 1 chữ thôi, nói 1 câu là xong. Thiền sư quát một cái là xong. Dễ sợ lắm.
Khi mà hiểu rồi dễ sợ như vậy, chính xác như vậy luôn. So I explained to him, you need 40 sentences, don't even bother. Because if you really understand, you only need one sentence, maybe two, maybe three, maybe four, that's it. 师父跟他解释说，如果你要花40句话来解释的话，那就不需要。就是如果你真的懂一句话就可以了。Person, highest level person, second, 2 sentences or next layer, 3, 4, 5, 6, 7, 10, and so on. Okay, and so on. That's why you need more sentences. Một câu để giảng cái trình độ khác nhau. Okay, and you stop at 4 because you go beyond 4, it's just too many. People will get lost. Mà quý vị đi hơn 4 câu là người ta quên, không nhớ được. They don't remember anymore. Phải không mọi người? So what happened is, here's my problem. Okay, vấn đề như vậy nè. Sách nào cũng nói, kinh nào cũng nói là cái thân mình là không, thân mình không thể chấp trước được. My problem is that all the sutra says, all the Buddhist texts explain that you should not be attached to the body. This body is empty anyway. Okay? Tất cả kinh điển đều nói như vậy, là không nên chấp vào cái thân này. Cái thân này nó tạm bợ, cái thân này chỉ là mượn thôi, cái thân này là không. Okay? I have a problem. I'm very attached to my body. Because I don't like it when it's painful. I know it's an attachment right there. Cái khổ là cái thực tế của mình. 所以他说，师父说我的问题是我非常执着于我的身体。Cái khó chịu đó là rõ ràng mình đâu qua nó là không đâu, nó quanh nó co hoài. When you dislike, you cannot stand the pain in your legs. Clearly, that's a proof that it's not empty to you. 当你没有办法忍痛的时候， tại sao mình có thể lừa bịp nó là lừa gạt, nó cái này thân là không được. 就代表你的身体不是空的。 I do not like the pain. I tell you right now. If you don't like the pain in your legs right now, you say no, it's empty anyway. You are deluding yourself. 你如果说它是空的，你其实是在骗自己。 Nếu quý vị ngồi đó chân mà đau mà mình khó chịu đó sợ, cái đó mà khi mà khó chịu trong miệng là nói một bên là khó chịu, một bên là nói là cái này là không có gì đâu mà phải là cái đó là cái vị từ lừa dối mình. Okay, shouldn't do that. Cái đó không phải là lừa dối, Pháp lừa dối mình. Nếu mình nói là Pháp nói process phải đi như vậy đó, rồi cái người vô minh là đi như vậy, tin tưởng như vậy là theo Pháp là tới 7 năm, 8 năm, 9 năm hết rồi đã thấy. Bây giờ không thấy đâu, mà 7 8 năm sau để thấy. Cho nên mình đi theo Phật, cái đó không tin thì mình vô đây làm gì? He says, actually, if you really think that way, then the Buddha is fooling you, is conning you, because the people who practice it actually realize it's true. Okay, what he doesn't know is not how the arhats got there. 他说，如果你这样子想的话，其实是不对的，因为你真的修的人呢，你知道它是空的。 Hả? But it's not the process. Cái đó không phải cái đường đi. It's not the right path. You cannot get there. You cultivate like that. That's what I'm trying to point out to you. This bring it out to you to tell everyone that's wrong thinking because it hasn't seen the path yet. 师父的意思是说，你不可以这样子告诉那些还没有到修成的人，还没有看到空的人，你跟他说它是空的，他们是没办法了解。If you leg hurts, you say no, the pain is not real. You fooling yourself. 如果你的脚痛，但是你说哦这个痛不是真的，你其实是在骗自己。I'm not talking about Buddha. I'm telling you about the fact you're fooling yourself because you know it's real inside. You know it's real, and then you use your brain and say no, it's not real. This is a false thought.
因为你心里面认为它是真的，但是你用你的脑筋说它不是真 Is 的 it clear? 所以它其实是一个妄想。 Cái chân mà đau, ngồi chân mà đau, sao mà nói á, khởi tư tưởng để nói á, cái này á, cái đau này là giả, thì cái này cái tư tưởng đó là cái vọng tưởng, đâu không phải cái đường đi, là chết ngắt. Không được luôn nữa, không được khởi tư tưởng là giả luôn nữa, mới là đúng được. Do you understand? If you sit here and the leg hurts, nhắc lại cái vị nghe, nếu ngồi đó chân nó đau, okay? You know it hurts. The hurt, the pain is real. Cái đau nó thật. Okay? We're asking you to cross your legs in order to make you experience pain. Chúng tôi khuyến quý vị xếp cái bằng để mà chân nó đau. Thấy cái đau đó, you have to face it. Okay? But we're not teaching you. I never taught you for the last 9 years that look at this pain as not real or this body is empty. Never taught that. 9 năm vừa đầu thầy dạy thiền, thầy không bao giờ dạy như vậy đó. Cái chân là đau, thì nhìn cái thân là không. Làm như là trật đường. You do that, that's wrong. That's the wrong method. 师父说，我一直没有教你们说要看它是空的，因为你如果真的是这样子看是错误的。 Tại ngồi đó mà khởi tư tưởng nó, cái thân này là không, là cái đó là cái vọng tưởng, không được làm khi mà thiền. Because you sit there and you meditate, you're supposed not to think. You sit there and the method says, this is empty body anyway. It's a false thought. Don't you dare do that. 因为你如果坐在那边想说这个身体是空的，其实是一个妄想，那不是在打禅。 Hiểu không? Không được suy nghĩ. 所以你们不要这样子做。 Yes. Okay. So what does it mean this body is empty when you experience pain? Tại khi cái vị đau chân thì cái thuyết mà cái thân này là cái không, cái thân này là không được chấp trước của nó, nghĩa là sao? 所以当你感觉到痛的时候，但是我们又说身体是空的，是什么意思呢？ Lily, what does the sutra says? 经书上怎么说？ 我的理解哈，不是说基础上说的哈，我不能放法。我的理解就是不执着于身体。不什么身体？不执着。不执着身体。Okay, that is also a false thought. She said, according to the sutras, you should not be. I know she should not be attached to the body. I said, that too is a false thought. She said, not according to the sutra, is her understanding. Because she didn't wanna quote, she didn't wanna 谤法. Okay. This emptiness thing here is empty, meaning what? If the body is empty, the house is empty, the car is empty, money is empty. What does it mean? The same principle. 所以我们说，车子是空的，房子是空的，身体是空的，终究是什么意思呢？都是一样的道理。nghĩa là, what does it mean? 镜像 is only temporary. Yes, yes. 镜像说只是暂时的意思。nghĩa là means what? 不要太执着那些东西，
So she said, "Don't be too attached. Does it mean that you give me the car?" 入境，所以师父的意思是说，不要执着。那么你会给我你的房子吗？那你可以把你的房子给师父吗？会不会？如果你说你不执着，就意思就是不要太执着。没有，师父问你说，既然你 Give me a straight answer. Are you willing to give me the house? He said, "Don't be too attached. Just give me a straight answer, yes or no." 那这答案只是还愿意还是不愿意？愿不愿意？愿不愿意？嗯？他没有说他不执着，他只是说意思是不执着。Người Tàu nói là lý thuyết thôi, còn họ bà mà còn chấp trước gì được. Yes. What? She will give you the house. She will give you the house. Okay. It's not even a house. That's what she's willing to give it to me. 师父说不是你的房子，所以你愿意给师父。Sẵn sàng cho thầy cái nhà, thế này không phải nhà của cô, thì cô sẵn sàng cho thầy. Quảng Ngân. Gojin said we were making fun of him and he said nothing, therefore he said either he's empty or he's sleeping. Hoặc là không, hoặc là đang ngủ, mình không biết là cái gì. We don't know which one. Take a show him his picture, his portrait. Okay. And then Xian Xuan send a picture of this to Xian Jie. and tell Xian Jie, Master misses you. Wish you were here. Okay. Thầy nói thầy gửi xin vài cái hình gửi cho thầy hiền giới, nói là thầy sư phụ nhớ thầy, phải chi mà thầy ở đây. Okay, so the house is kind of difficult. What about your money? Cái nhà nó hơi khó. Sư phụ说，那钱财呢？你的钱财呢？ Yeah, what about your money? Are you willing to give me your money? Cái sẵn sàng đưa thầy tiền là không? Rút chinh. Hội不会? 愿意不愿意？愿不愿意把那你的钱财呢？愿不愿意给师父？不执着于钱财。我如果说我多出来的，我会，是要用到，因为现实很现实嘛，要生活。现实, nói sự thật là không có tiền sao sống được. Then you attach to money. Cái đó chứng minh là cái tiền không là không. That proves that money is not 代表 empty 你 to 是执着于钱财。 her. Okay? Money is not empty to her. 它对你来说还不是 To 空 say 的。 money is empty is not going to help her. Mình ngồi đó mà nói tiền là không, chả giúp được cái gì hết đó. 我跟你说钱是空的，对你来说是没有意义的。 So what do you do? Làm gì bây giờ? How do you train yourself to see money is empty? Làm sao cái vị 那你怎样才可以看到钱是空的呢？ để cho mình cho thấy rằng cái tiền là không. I tell you what. Yes. Does it mean that to me, when you say empty, everything is empty? Because when you die, you cannot bring with you. Yes. So that's why it's empty, because you cannot take that with you to the coffin and send it. Right. You know, Yeah. so that's why it's empty. Yeah. So why you know that's a fact? Right. Why should we so attached to everything? It's not thinking. It's that you cannot let go. You can think all you want. But when I say, give me your money, you say, are you crazy? That's the first reaction you have, right, Kim Dean? 所以师父 When 说 Master reaches out to Kim Dean and says, Kim Dean, I take your money. He says, are you crazy?
当我说我要拿你的钱的时候，你第一 Is 个 that 反应 correct? 是 đúng không? That's what 怎 I 么 would 可 do. 能？你疯了吗？ You try to hit my body. Are you crazy? 所以那个反应就代表它对你来说不是空的， You can't touch my body. It's 代 my 表你 body. 的执着。 It's my loner body. Yes. Mô Phật thầy, theo con nghĩ bây giờ đồng tiền nó cũng quan trọng, mình không có nó mình mới sống nổi, nhưng mà có khi mình cũng phải khóa mình suy nghĩ nó là không là sao, tại vì nó có nhiều chứ nữa, mình nhắm mắt một cái mình có ôm theo được đâu, coi như mình suông tay một cái tất cả không có hết trơn. Cái đó là cái lý. You see, that's supposed to happen when you meditate, by the way. Should we walk funny like that? Okay, that's cultivation. That's meditation. Okay? Right? Thiền là phải đứng dậy và đi vèo như vậy, đúng là thiền. Okay? There's no other way. Okay? There's only one way to meditate. You stand up, you walk funny. You don't walk funny, then you're not meditating yet. Cái thiền chùa mình rất giản dị, cái vị ngồi đứng dậy mà còn đi không vèo là cái vị vẫn chưa biết thiền như thường. Okay? Yes. Con đi xem kịch với ông xã con á, cái xong rồi con mặc cái áo dài Việt Nam, cái con ngồi thiền. Khi mà con đứng dậy cái ông xã con rồi cripple walking. Yeah, she went to saw a play with her husband, and she was wearing this Vietnamese traditional dress, and then she was crossing her 他 legs 说 the whole 他跟 time. 他 So after the play, 先生 she 去看 stood 一 up. 个 The husband 那 looked at 个 her 演 and said, 剧， "Oh, there's a cripple walking." 然后他就看的时候他都一直在打双盘，结果站起来的时候他就走路很好笑，结果他的先生就说：“哦，有一个跛子在走路。” Okay, so actually what I'm telling you is what you're talking about is also intellectual reasoning. You say it's not real anyway, I can't hang on to it anyway. That's all intellectual reasoning. The Buddha says it's empty. Oh, yeah, okay, Buddha says empty, but I'm not seeing empty. What do I need to do to make it empty? Okay. Người ta nói là cái lời nói thôi, nhưng còn cái tâm mình đó, mình cái chụp nó hoài, sao mà nói là nó không được? You clearly you're so attached to it because you're not willing to let go. You still hang on, cái chụp hoài. This is how you hang on your money. Cái tiền mình cầm mình đâu có thả. I assure you, you hold $100 bill, you're not gonna go like this. I haven't. Okay? Cầm tờ 100 đồng, đâu ai cầm mà thả một cách nhẹ nhàng như đâu, right? We all hang on to it because that's how our instincts are. Cái linh tính mình là như vậy, mình chụp nó. So what do? What does it mean you look at the money is empty? Thành cái vị muốn nhìn thấy tiền là không phải làm gì bây giờ. What do? What does it mean? What is that state what is the state of an arhat who looks at your money as empty, your house is empty, your car is empty? What does it mean? What happens to him? Để hỏi quý vị, để khi quý vị tới cái trình hiểu cái trình độ, cái trường hợp ngài A La Hán, ngài thấy cái nhà quý vị là không, cái tiền quý vị là không, cái xe quý vị là không. Có nghĩa là sao? What does it mean? 当一个阿罗汉看到他的钱财、他的车子、他的房子是空的那个境界是什么意思呢？ It means that to have it's okay, not to have is also okay. You don't react to it. 代表 That's 有 what empty 也 is. 可以，没有也可以，你不 Is 会。 it clear? Cái người A La Hán khi mà thấy nó không rồi, có nghĩa mình có 你不会有任何的 không 反 có 应， cũng được. Mình hoàn toàn không có thích, không có buồn. You're not glad because you have more. You're not sad because you just lost something. 你们不会说很开心，因为你有，或 You 者 have the 是 chance to see 不 it 开 then. 心，你没有。当你是这样的时候，你就有机会看到空。 Được cũng không có vui, mất cũng không có buồn. Đó mới là
cái con đường đi tới cái không, chứ đừng ngồi đó mà suy nghĩ. Okay? If you want to see it as empty, money is empty, your house empty, your wife is empty. Okay? Especially your wife. Whether she's with you is okay. Whether she leaves you is also okay. Then your wife is truly empty. 当你要看到你的妻子是空的，就是他跟你在一起的时候是也可以，他離開你也可以，那時候他對你來說就真的是空的。hiểu chưa? Cái đó mà là cái không. Chứ đâu phải cái không có nghĩa là mình quăng nó đâu. It's not, if you say it's empty, therefore I can, I just break it. That's irresponsible. This stupidity is no wisdom in breaking this because you think it's empty anyway. Okay, this is stupidity, right? 你不能说它是空的，我就把它打碎，这样子是很愚蠢的行为。Cái trí huệ là 是没有智慧的。 cũng được, mà không có cũng được. Mới hoài đó là không. Cái đó là ý nghĩa của cái không của nhà Phật. That's the meaning of the Dharma door of emptiness in Buddhism. You don't reason. Đừng ngồi đó mà suy nghĩ. Đức Phật dạy cái nào là không. Cái này trước sau mình cũng giữ không được. Don't sit there and say the Buddha said this is not real. The Buddha says this is not empty. I can't hang on to it anyway. That's the wrong approach. Cái đó là tu sai đường. 所以这是空在佛教里面真正的意义，不是坐在那边想说哦，它不是真的，它是空的。Nghĩa là sao? You learn to do with less and less and less and less. 所以对你们来说要怎么样呢？你要开始越来越减少，活着对把生命中的东西越来越少，越来越少，越来越少。Muốn tới cái đó là quý vị phải tập bằng cách là mình càng ngày càng xài ít hơn, càng bớt, cuối cùng mình không cần cái gì hết. You reduce your needs, you shrink your needs, 减少你的需要 to the point where someday you have no more needs. 到最后你一点需要都没有。 That's what she said herself. 因为现在对她来说，她需要钱。Bà nhập thanh này bà nói tôi không có bao nhiêu tiền, nhưng có tiền này tôi cần cái tiền để mà sống. 钱是一个需要。 我一定要这么多钱。 cái phần này nó chưa không được. What she says, I need this much money to live, to subsist. Like I said, I need $10 million until the day I die. Okay, that means this cannot be possibly empty. Cannot be empty right now. Okay, because I need it. In order for you to see it's empty, you have to reduce it. 所以 That's how you make it. 你要看到它是空的，你必须要慢慢的减少，再减少，再减少。Is it clear? You will not explain in any sutra. Học kinh không ai giảng cái việc cái này đâu. 就是在很多经文上是不会解释的，你要做才会了解。 ngồi để suy luận được. Cái này phải làm. You have to say, I learn to get by with less, and less, and less. And that's the path, the way of emptiness. 所以你学着去活着，有越来越少的需要，你才会走向空的这个门。 Đường của cái đạo mà cái không này là có nghĩa phải đừng ngồi đó mà ngồi suy luận. Cái này là giả, cái này tạm bợ, cái này mình không nên chấp trước tại nó là không. Quý vị phải biết là cái này phải nhìn sự thật. You have to look at your reality. This is real to me right now. 你要看你的现实生活。 Đây là cái sự thực tế của tôi. She says, I need so much money per month to survive. 我需要这么多钱每个月。 And you have to learn to look at, get by with less, and less, and less. That's how you practice. 然后你慢慢的减少，减少，这就是你在修行空的法门。 Thế thì phải bớt tập. Ngày hôm nay tôi cần bao nhiêu để mà sống? Cần 10 cái nhà, phải không con nhung? Ngày mai còn 9 cái nhà, 8 cái nhà, 7, 6, cho tới không cần nhà nữa. Tái mặt. So I said for Yin, this is Dharma door for Yin. Said now I need 10 houses,
Tomorrow I need 9 houses, next month 8, and so on until 1 house, and then 0 house, and no hair. 师父说这是果因的法门，就是他现在需要10个房子，明天9个，再下来8个，最后没有房子，然后就没有头发，就剃发。Okay? Does it help? Does it help you understand what emptiness is? Cái đó quý vị hiểu cái ý nghĩa của cái không chưa? That's how you realize emptiness. Apply to your body as well. Không phải riêng mà nhà, tiền, cái thân thể quý vị cũng như vậy. Okay? The body is same thing. Today you need to go see tie your hair. Ngày nay phải đi nhuộm tóc, và tóc nó bạc nhiều quá, mình nhuộm cho nó đen, nó trẻ hơn tí. You know? And now you need to go Botox injection. Bơm cái da lên. You learn to get back. Ngày bớt những cái không cần thiết. You reduce your necessity, reduce your needs, and learn to lessen your desires and be content. 或者体dục trì túc. 所以你慢慢要学着减少你的欲望，然后学着少欲，然后知足。Okay. That's the Dharma door emptiness. Cái đó là cái cửa không. Is it clear? I know most of you read the sutras and books, you understand it as, oh, it's empty, but you're not going to get there by reasoning like that. Thầy biết cái vị đọc sách, đọc kinh, đọc điển, toàn là tụng này nọ, tụng kinh này nọ là nói những chuyện như vậy, cứ ngồi đó suy luận không. Suy luận như vậy sẽ không đạt được cái chân không. Okay? All right. Any questions? So we're on slide 169. Đây là tấm 169. And once you reach this, you are no longer attached to it. Okay? Thì khi mà quý vị tới cái cảnh giới của quý vị không còn chấp trước vào nó nữa đó. Whether it's your money, it's your house, your car. See, that's why it takes a lot of work. Phải làm từ từ, bớt từ từ. It's a gradual development. Mình càng ngày mình càng tiến bộ, chứ không phải là động nó xảy ra đâu. Okay? When you reach your level of understanding, then you see that the money, the house is empty characteristics. Okay? Và cái đó là chứng minh cái vị thấy là nó không có những cái characteristics in Chinese. What's that? 特性。它一个特性，空的一个特性。Now I just suddenly forgot. After an hour and a half of trying to explain to you emptiness, I forgot what it means. What's the Chinese word for? Cung xiang. Okay. Chú Phật cung xiang. Okay. Anyway, so 169. Any questions? So it means every dharma is actually, every single thing is empty. Tất cả nó đều là không. Cung xiang. Xiang. Okay. Any questions? Nào. Cái không á có nghĩa là mình không chấp trước nó, không chấp trước nó có nghĩa là mình có cũng được và không có cũng không sao. Hoàn toàn mình không buồn, và hoàn toàn không có vui, nhiều cũng không vui, ít cũng không có buồn, mới gọi là không. Không có nghĩa là mình vất nó, không có nghĩa là mình xài xể nó, mình chỉ nghĩa là mình hoàn toàn dưỡng dư. Cái đó là cái không.
Cái không có nghĩa là dửng dưng, chứ phải không có nghĩa là nó không có. Thì người ta hiểu lầm cái không là không có, thì ra không là mình dửng dưng với nó. Mình vẫn có, mình không chấp trước nó, mình sẵn sàng vất nó. Người ta tới cấp mình cũng tính bờ, người ta cho thêm mình cũng như vậy thôi. Ok, cái đó mới là cái không, hiểu chưa? I explained to her that the empty characteristics means that it's not that it doesn't exist. It exists, but it only means that you are totally unimpressed by it. Okay? Meaning that even if you lose it, it doesn't bother you. If you have a lot more coming, it doesn't impress you either. 所以空的意思并不只是说它不 That's why I 存在。 started by talking about those people, those special people who are unimpressed. You see? They're way on the way to realizing emptiness. Hồi nãy quý vị nhớ không? Thầy giảng bắt đầu với cái cuộc bài giảng ngày hôm nay bằng cách nói có những hàng người mà họ không có màng những cái vật chất, không màng danh lợi, vinh hoa phú quý. Rồi những cái người đó đang đi trên con đường không. 所以它并不代表它只是不存在，而是说你没有，你也不会觉得怎么样。你有很多，你也不会觉得很棒。 You don't need to be a monk. Đâu cần phải làm thầy tu. Mọi người đã kiếp trước quý vị đã tu rồi. Prior life you practice already. That's why you're not impressed anymore. Kiếp trước đã từng tu, thành bây giờ phước báo nhiều quá. 所以这些人他们以前是有修过，所以他们对这些荣华富贵不会觉得有什么向往的。 All right. Any question? Ai thắc mắc gì không? 170. Second slide today. Ngày hôm nay cái tấm thứ nhì. If you understand emptiness, một khi quý vị hiểu được cái không, okay, then you will realize the principles of non-duality. Khi mà quý vị hiểu được cái không, thì quý vị không còn 了解空的时候，你就会了解这个不二。 Okay. 不二。不二。Okay. What does it mean? Duality. nhị nguyên là gì? 不二。你说不二法门。 What does it mean duality? 不二就是你如果了解空，就会了解不二。 This is how the world is structured. Cái vũ trụ này nó, okay, nó được cấu tạo như vậy. The universe is based upon pairs of opposites. Cái vũ trụ được cấu tạo bằng hai cái đối tượng với nhau. Âm và dương, yin yang. Yin yang. Nam nữ. Nam nữ. Nam nữ. Okay. Đàn ông, đàn bà. Okay. What else? Rich and poor. Rich and 富与穷，贫富。 giàu nghèo. What else? That's it. 胖与瘦。 Mập ốm. Okay. Fat and skinny. Happiness and unhappy. And sad. Hạnh phúc và buồn. What else? Short and tall, cụt và cao. We said that already. It's one of the first few things we said. Nóng lạnh. What else? 冷与热。 Nản与热. 冷与热。 冷与. Yeah, we just said it. Yeah. Okay, what else? What? Empty and full. Đầy và không. Smart and stupid. Trắng đen.
Good and bad. Trái phải. You see, everything is defined by its opposite. Có đúng không? Tất cả mọi sự nó dựa trên cái đối tượng của mình. Just like a man depends on a woman and vice versa. It's a nature of cosmos. Cũng giống như người đàn ông phải dựa vào người đàn bà dựa vào người đàn ông. Đó là cái sự thăng bằng của vũ trụ. That's the balance in the universe. Okay? That's the principle of duality. Cái sự thật đó là cái sự thật của nhị nguyên. Everything is a pair opposite. Tất cả nó có một cặp. That's why Noah is very wise. When he had to build a boat, what did he do? He got a pair of animals. Quý vị thấy cái ông Noah, ông có trí huệ dễ sợ khi mà xây cái tàu lớn khi mà để tránh cái lụt đó, ông đem hai cặp của súc vật đi. You see? And he understands duality. It's my interpretation. Okay? So this world here is based upon the principle of duality. Thành ra cái thế gian này nó dựa trên cái nhị nguyên, cái thế gian của nhị nguyên. It's a world of duality. Có nghĩa là phải có cái đồng tiền mặt trên với mặt dưới. The money has a face and a tail, a head and a tail. That's what money is about. Cái tiền mà không có mặt trước mặt sau thì không phải gọi là tiền được. For example, there's some money that has two tails or two heads. That's not real money, is it? Ví dụ, có những cái đồng tiền nó có hai mặt đầu hoặc là hai mặt đuôi, thế đó đâu gọi là tiền đâu. Đâu có giá trị gì đâu. It has no value whatsoever. It has to be head or tail. Cái tiền nó phải là đầu hoặc là đuôi. Không thể nào có hai đầu hai đuôi được. That's my proof right there that everything for it to really be a value of to be useful has to be combination of two opposites. Tất cả đều là một cặp của đối tượng. Is that clear? You live all this time, you still didn't realize it? Quý vị lần đầu tiên quý vị nghe hả? Ở Kim Điên. 所以说所有的东西都是必须要有两面的，才是在这个世界上。Mai con tới chùa hay không tới chùa sao con học hỏi đâu bây giờ? I said it's a good thing she came to the temple, otherwise how is she going to be, open her wisdom? You see that? That's reality. Cái thực tế như vậy. Okay, so when you realize emptiness, you realize that they're both empty. That's right. Khi mà quý vị thấy được cái không rồi thì quý vị thấy cái nhị nguyên này, cái đối tượng nó chỉ là không, hai bên đều không, tất cả là không. 所以当你了解空的时候，你就了解。Then the combination is also empty. 两面都是空的，以及两面合在一起也是空的。Questions? You realize I just explained to you one of the most profound principles in Buddhism, and you haven't fallen asleep yet. Quý vị biết thầy mới bỏ khi giờ 知道我才跟你们解释一个非常佛教里面非常重要的概念吗？ cái thuyết nhất nguyên coi, cái gọi là nhất nguyên. Mà chưa ai ngủ gật. Isn't that wonderful? As long as you see the world as dualistic, nếu quý vị còn thấy cái thế giới này là nhị nguyên, then what happens? You are still suffering. Quý vị còn thấy cái vũ trụ này là nó nhị nguyên, còn trắng còn đen, you still see it as black and white. 所以只要你 you still see as American 你对这个世界的见解还是二元的，还是相对的话，你还是在受苦。Nếu quý vị còn thấy đó là Mỹ với Nga, okay, then you're suffering. Quý vị đang khổ. 因为你 you haven't risen 你还是 above 看到 suffering yet. 这个分别，比如说美国人
与 And when you're able 不 to 同种 see 族的人， non-duality, một khi quý vị còn thấy nhất nguyên, then your suffering has come to an end. Lúc đó tất cả các khổ quý vị nó ngừng lại. 当你看到了不二 rất là an lạc. 的时 You are so peaceful and you're so happy. 你才能了苦，你才能感觉到安乐。Yes. Master, that also means you're not thinking anymore, right? Nothing bothers you anymore. You're so at peace. Lúc đó không có cái gì nó làm quý vị phiền não. Quý vị hoàn toàn an lạc. You're so peaceful and blissful. The reason you're not at peace right now is because bây giờ cô Quả Ngân vẫn không được an lạc. Tại sao? 到时候你才会真的觉得安乐。你目前vẫn còn cái gì nó động đậy mình đây hả Quả Ngân? 还是苦，还是 What are you agitated by? 不清净、不安乐，是因为 tư tưởng của mình which arise from, cái tư tưởng nó khởi ra tại sao? Why do thoughts arise? Tại sao tư tưởng nó khởi lên? Tại sao? Tại sao ngồi? Why are you sitting there? Here, you're meditating, okay? And all of a sudden, okay. 你目前不安乐，是因为你还有很多的念头一直起来。tại sao? Why is it? Why? 为什么你在那打坐，你的念头会一直起来呢？ Meditating, you're sitting there, you're driving a car, and you're saying, you thought keeps on coming. 你的念头一直 You're eating. 比如说你在吃饭、你在开车时的念头会一直出现，一直浮现，为什么呢 ？Watching the TV, quay TV cũng khởi lên, right? Yes or no? Why? Tại sao như vậy? Yes. Because of attachment. 因为你的执着。For example, ví dụ. 举例来说 very, very, very specific example. Cho thầy cho quý vị một cái ví dụ rất là điển hình. Okay. You sleeping, mà đang ngủ. 你在睡 And 觉。 someone comes and take a picture of you. 你在睡觉，然后有人来。And everyone's had laughing. 有人照你的相，然後所有的人都在笑。Okay. And then they tell you about it. 然後呢，之後再告訴你。And you say, "Oh, that's funny. It's so funny. It's so funny." Mình thấy rất là mình cũng cười. What else can you do? Làm gì được bây giờ? And then, but you embarrass inside. Như điều trong tâm mình nó bất cỡ. You know what? 表現的說很好笑，但是呢，你心裡面其實覺得很 embarrassed， 覺得很丟臉。Embarrassed. Yes or no? Yes. Guess what's going to happen when you meditate? 結果你猜，當你打坐，等下去打坐的時候會發生什麼事情？ Tâm mình rất là mắc cỡ. Sát nữa khi quý vị ngồi xuống thiền, gì xảy ra? When you meditate, what happens? The thought arises. How embarrassing. Yes or no? 你那個在打坐的時候，那個念頭就說怎麼這麼丟臉，就會一直起來。因為你執着於你的面子。As long as you are attached to losing face, 只要你還是害怕丟臉的話，你這個念頭就會一直起來。Your attachment is what causes these thoughts. Những cái chấp trước quý vị nó thầm kín càng bao nhiêu đó. The deeper the attachments, the more it will keep on coming back. 只要它執着是越深的話，它就會越長起來。Nó khởi hoài. Ngồi thiền cả tuần 7 tuần cũng vậy thôi con ơi. You can sit there and meditate for 7 weeks in a row. 你可以在那邊打坐7個禮拜，但是它還是會一直出來。And then, what next? 然後呢 ？How dare she? Would you like to know who took the picture? 然後下一個念頭是說，他怎麼可以照我的相呢？ Cái thứ gì nó tại sao người nào mà ác như vậy?
And tư tưởng thứ ba, third thought is we violent. You better know. Chọc mấy tụi Atula nó quýnh cho chết rồi. I tell you, you pick on Asuras, they will beat the heck out of you. Mấy tụi Atula dễ sợ lắm. I mean, do not pick a fight on Asuras. Let me tell you. Một cái bài học ngày hôm nay khác rất quan trọng. When you see an Asura, do not pick a fight. They will never end. Cái gì mà đánh lộn mấy tụi Atula nó không bao giờ nó ngừng. Không bao giờ xảy ra được. Thì phải giết nó thôi. Nó chết xong nó quay trở lại nó muốn tiếp. Yeah. Mô Phật thầy, giống như hình có như vậy, và có lẽ là bị cái gì chướng là gì thầy? Không, tại vì mình chấp trước nặng quá đi. Mình chấp trước nhất là mấy người Á Đông, mình chấp trước cái thể diện. Người Á Đông và người Á Đông không, mà những người lớn rất chấp trước cái thể diện. Hai thằng con nít sau khi chấp trước thể diện dễ sợ, cái gì chọt nó một cái nó khùng, nó lộn nhau ngay lập tức, dễ khiến tụi nó quấn lộn. Tại nó rất là chấp cái thể diện. Cái thể diện khó mà thoát. The reason you're attached to losing faith. Losing faith is not acceptable. Not to any of us. Không ai chấp nhận cái đó được hết. Okay? So don't you ever dare think master is empty. Đừng bao giờ nghĩ rằng sư phụ này là không. Rồi be losing faith. Thì sẽ mất mặt lắm. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Does it help? So, once you understand emptiness, then you awaken to non-duality. Khi mà quý vị hiểu cái không á, thì quý vị sẽ thấy được cái nhất nguyên。所以你一旦了解空的时候呢，你就会了解这个不二。Okay, and you see that dharmas are not produced nor destroyed. 所以你看到这个法呢是nó không sinh, nó không diệt，不生也不灭。Yes, sir. So how did we get there in the first place? It's in the Shrangama Sutra. It's just too long to get into it. See, I answered two questions by referring to the sutra. We just it's a thought of emptiness, of stupidity, of ignorance. Long time ago. Since the beginning of this time, this thought of ignorance arose, and all hell broke loose. That's why we are today. That's why we are here today. Yes. Isn't that amazing? That's the Buddhist theory that I'm going to tell you. I have no understanding. That's all I can tell you is that's what the Buddha said. Because I have no way. But that's what the Buddha said. That's how you revert back to faith. Because you cannot understand it. You cannot see it. It will be a long time before you get to verify it. But what I talked to you about today, non-duality, if you do what I just told you, you get to see it this lifetime. That's the recipe. Is it clear? No. So you're saying non-duality is to see this is empty, to see that is empty, and bring it together. It's no bringing together. Okay. It's only reasoning. It's about don't bring them together. Just chop them off. Chop off your needs, your attachments. You need to see your attachments and chop it off. If you don't see your attachment, you cannot chop it off. Thành cái pháp này là cái pháp không, là cái gì phải nhìn thấy cái chấp trước của mình. She has to see how much money she needs. 师父说，你必须要 Okay, 看 I 到 can do get by with less, and then less, 你必须要 and less, and less. 修这个法门，你要 That is 开始 emptiness 减 of 少 mind. 你的需求，而且你要看到你的执着，你才知道减少什么 Cái。không này, cái pháp 你如果 không 看不 này 到 là 你的 cái 执 gì? 着，你是 Phải 没办 nhìn 法 thấy rõ ràng 修这个法门。 cái chấp trước của mình. Mình chấp trước phải cần bao nhiêu tiền mỗi tháng đó. Cái đó cái chấp trước rất nặng của mình. Thì tháng sau mình mới thôi bây giờ thay mình cần 200 đồng rồi mới sống.
cần 190 đồng thôi. Mình nhìn uống cà phê. Xong rồi bớt. Thôi bây giờ không ăn sáng nữa, không ăn tối nữa, chỉ ngọ mới ăn thôi. Cười bị dụ, biết bị dụ ngay. Hiểu chưa? Đó, mình phải làm như vậy chứ không phải nói. Đó là cái không, cái pháp không là phải làm. Ngồi đó mà suy nghĩ là chết. Okay, you have to do. You have to cross your legs. Crossing your legs help. Okay, when you get to emptiness, what illness is that? I ask you. Giờ tôi hỏi quý vị, bây giờ quý vị tới cái không rồi, thấy được thấy cái nhất nguyên rồi. 当你到达空的境界， is there illness? Is there anything called illness? có bệnh 还有病苦吗？ Illness is also empty. 病苦也是空的。 Keep như vậy. Đau cái gì con? Đau cái gì? Chỗ nào đau nói coi. Cái này nó không sao mà nó đau được? Cái thân này nó không có sao mà đau được? So when your legs hurt, 所以当你的脚痛的时候，在打坐的时 when 候 your leg hurts, and you see non-duality, we see emptiness, cái chân đang đau, mà quý vị thấy đó, 你看到了空， chuyện gì xảy ra? Ngay lập tức nó hết đau. When your legs are hurting, and you see emptiness. 当你脚痛的时候，你看到了空， Boom, gone. 就没有痛， Ngay lập tức, 马上就不痛了。 instantaneously. No reasoning, không có suy nghĩ. What pain? No pain. Are you kidding? No pain. Isn't it cool? That's one way to deal with pain. Đó là một cách để mà đối phó với cái đau. Thầy nói đúng á, nhưng mà tại con nó đau lắm, khi tôi tức quá, con tức quá, con kiếm này cũng nọ con làm, là nó giết con quên ra cái trời. Chú tâm nó hết đau. Dạ. Mà ngồi xuống ở không mình cảm giác nó đau. She said, for example, it's a real practical application. Their shoulder hurts a lot for her. Okay? And so she hurt so much, and so she said, okay, if I sit here and think about the pain, it's not going to get any less. So she kept herself occupied, concentrate on doing some work, doing something else, get her mind off the pain. It went away. This emptiness understanding, cái việc mình thấy được cái không này requires samadhi power. Cái này cái về thấy cái không này là phải cần对空的理解呢是需要有定力的， cần định lực mới thấy được. You need samadhi 来帮助你理解。 Quý vị phải có cái định lực mới là thấy được cái không này. Không phải là cái óc suy nghĩ, nghe không? Phải ngồi thiền, you have to meditate, you have to read sutra, quý vị phải ngồi thiền, quý vị phải tụng kinh, quý vị phải niệm Phật, you have to recite the Buddha's name. In doing so, we increase the samadhi power and enable you to 增加你的 see 定力，可以帮助你看到空。 phải tu mới tăng trưởng cái định lực mới thấy được cái không này, chứ không phải nói đâu. Cannot be talked about. Có người hỏi, 而不是只是说 since 说 I 而 have 5 已。 minutes left, as a question people ask when they hear this, they say, but in the sutras, the Buddha disciple, they didn't meditate and they became an arhat. Có người nói, 但是有人可能会问说，佛经上佛的弟子并没有打坐就变成了阿罗汉。 đâu có thiền như thiền tông mình bỗng nhiên họ nghe Phật nói pháp cái giác ngộ là they just listen to Dharma. 他们只要听法就成了阿罗汉了， They ended their suffering. They 就了苦 saw 了。 emptiness. Nghe một cái là chứng cái không và đắc chứng được cái không và đắc cái nhất nguyên. How is it possible? It is very blessed. Họ rất là nhiều phước. 那时候因为他们福报非常的 Why are 大 they，so blessed? 为什么他们福报这么大呢？ Nói với thầy cái đó trong con nhiều kiếp lắm là thầy. Hòa thì còn già càng ngày càng thông minh. The old woman is getting wiser every day.
You know, I tell you, 5 years ago, she sits there. She's more interested in you than in the Dharma. Mấy năm trước bà ngồi bà coi cái vị chứ phải coi thầy. 他说：“师父说他5年前坐在那那个表情， What is Wu 然 Yin 后 doing? Look at Wu Yin. 对 She's 所 sleeping 有 every 的 single time. Nói cái cô quả ngân này cứ chưa chứ nhiều cái 比 từ 1 对 giờ 来的 từ 人 1 有 giờ 兴 đầu là 趣，比 ngủ 对 gà, 法还有 ngủ 兴 gật, 趣。 ngủ gà. Rõ ràng người này không có chịu học pháp gì hết á. Ngoài cái ông kia kìa, ngồi mà vẹo lui vẹo tới. Ngồi cái 2 tiếng ngồi vui thú nhìn. Ai vậy ha? And then I told, thầy mới nói giảng về vãng sanh. Vãng sanh đúng rồi, tôi muốn vãng sanh. I'm telling routine Xinjiang. She said like 5 years ago, she's giving the good answers recently. She shows she understands the Dharma. 5 years ago, she would sit here and then she would look at Wu Yin and say, look at this woman. She always sleeps in the first hour of lecture. And then look, that's a new person. I never met him before. So she was watching you instead of listening to the Dharma. The only thing that piqued her interest is that rebirth of the Pureland. I said, yes, I want that. It sounds good. That's it. And then after that, now she begins to understand. Bây giờ thì nói Pháp, now she can speak Dharma. Dễ sợ, sau 5 năm thì nói Pháp một cách chững chạc. Rồi Dharma understanding is incredible. Có trí huệ thiệt, không phải chơi. You get older and you're still making progress. There's hope for us after all. Càng già càng tiến bộ, rõ ràng mình vẫn còn hy vọng một tí. Phải không, nhập lại? Okay, time is up. Any final questions? Có ai có thắc mắc gì không? Thì giờ hết rồi. Okay, then let's stand up and do the reverse transference. Nếu không thì mời quý vị đứng dậy, chúng ta hồi hướng công đức giúp